Em đến đây cũng chỉ muốn hỏi anh xem là anh có hối hận không, có muốn cho em làm lại nữa không? Cô có làm sao này? Cái thế thì ngày trước tôi đã không nhập cô vào làm rồi. Là em có lòng tốt đấy, đây là với bảo cô Nhật là đổi vị trí với em đấy. Cô Nhật cứ suy nghĩ đi, công việc nhà lương cao nữa. Cái lòng tốt của cô thì tôi với chị Nhật không dám nhận đâu. Nên đây chắc là định dụ dỗ chị Nhật đi làm ở bên kia, xong rồi để cho cháu phải mời cô Vân quay lại làm đây.
quá để cho mùi nó mình phải trùng nhiều vào. Cái này chắc sớm xay quả thôi, sang năm chắc là được hái quả ăn rồi. Mình biết các con thèm ăn, thích ăn thì phải trùng nhiều vào. Rất là phải cùng ăn, có ăn như cái tiền luôn. Ăn được không hả? Ăn được không thì cứ nghỉ đi để mà tôi biết được. Mẹ biết con thích ăn thì mẹ trồng gần nhà. Khi nào chín vàng thì con sẽ tự vào vườn hái ăn nhé con nhé. Biết chưa con ơi? Khi nào mẹ con mình hái lại lấy
về trồng thêm nhỉ, có chuối nhiều mà con mà đây bên trên nữa rất nhiều, cái đấy thì trồng hết đi. Nhiều nại như con này, ngày mai nấu mẹ con mình ăn không hết này, cá mưa về mình cho mấy nại cá mưa về ăn. Rồi đi bán một phần nữa, mẹ con mình mấy ngày mẹ con mình không ăn được hết đâu. Mấy buồng đấy con? 6 buồng à? Ra nhiều nhỉ? Còn mấy gốc bên kia nữa. Thế nào mai ra thì đủ ăn đấy. 6 buồng là quá nhiều rồi, còn 2, 3, 4 gốc đây này chưa ra. Trước mẹ con mình vào không cho vịt vào thì bây giờ cây con ra nhiều thật nhỉ. Mấy tuần trước ấy thì mẹ con mình chưa vào thì con vịt nó toàn hơi vào ăn nó cây con đấy. Bây giờ vào xong là lên đẹp thật, gốc nào cũng thấy ra nhiều, còn cao hơn con đứng rồi. Trồng xong rồi lên nhà nghỉ đi con. Hôm nào rảnh rảnh là thì phát quang xung quanh để cho đỡ lên nghỉ con nghỉ. Đang làm gì đấy? Quả gì đấy? Quả mặn. Cái này lấy đâu đấy chị? Lấy ngoài chị. Mẹ chị đâu rồi? Cháu mới đến. À, bác. Cháu vừa mới đến bác. Bác đang làm gì đấy? Không, bác đi trồng dứa về xong bác rửa chân tay đấy. Bác ra đây ngồi nghỉ bác. Vâng. Chị trồng dứa ở đâu rồi chị? Con bác mới trồng mấy gốc dứa ở dưới bãi chuối này. Dưới bãi chuối này á? Vâng. Ở gần chỗ bờ ao kia gì? Vâng. Vẫn còn thiếu mấy gốc ấy. Trồng được nhiều không bác? Được trồng mấy gốc với mấy hôm đi, nếu con gái đi hái, vợ con gái lấy gốc về trồng tiếp. Đấy, chị Nhật thích ăn dứa này, bác phải trồng nhiều vào bác. Vâng, bác biết rồi, nếu con gái thích ăn cái này bác phải lấy về trồng trong bãi dứa này, bãi cây chuối này. Còn có chuối nhiều lắm bạn cháu ạ. Mà mấy bông chuối này bây giờ ra nhiều phết nhỉ bác nhỉ? Lúc nấy con gái đếm 6 buồng đấy. Được 6 buồng cơ bác. Vâng, buồng nào cũng nhiều nải lắm. Này phải làm cây trống nhiều vào nhỉ bác nhỉ? Vâng. May là đợt trước mình quay được cái chỗ đàn vịt vào đấy nhỉ bác nhỉ? Vâng. Không thì bây giờ chắc cũng không lên được cây chuối non đâu. Giờ rào xong bây giờ lên cây chuối non nhiều lắm. Mấy cái buồng chuối kia ra tốt thật đấy. Mai nếu mà ăn không hết thì để bán một phần cũng được bác. Hai mẹ con này chắc ăn không hết được đâu. Nhiều nải lắm. Cháu thấy họ bán chuối ở ngoài kia mỗi nải 25-30 nghìn. Cái loại chuối tiêu này ấy. Một buồng mà được tầm 10 nải cũng được mấy trăm nghìn rồi. Nhưng mà trồng chuối này nó còn dễ nữa, chỉ biết trồng xuống nó tự mọc lên, mình chả cần phải chăm sóc gì.
lúc vừa trùng xong là để một tí phân xung quanh mà cái cào đất mới vào là được rồi. Nhưng mà ở dưới hàng chuối đấy, nếu mà mình phát thì mình trồng dứa vào cũng được nhỉ bác nhỉ? Ở trên đồi có nhiều cây dứa con không hả bác? Có mà, có nhiều lắm. Cái đồi bác hai mẹ con bác trồng dứa đấy thì nó ra cây con nhiều lắm. Hôm nào cháu với chị Nhật đi lấy dứa ở đấy về trồng, xong rồi làm một vườn dứa ở đấy, cháu nghĩ chắc là đẹp lắm đấy. Má níu sợ cháu nhiều việc cháu không đi được rồi. Nên hôm nào có thời gian thì cháu với chị Nhật đi. Hôm nào dứa vàng, chín vàng xong đấy con gái bác đi hái cũng được. Tiện lấy thì con về trồng. Hai đứa cứ ngồi đây nói chuyện nhé, để lên nhà lo nhà chị. Vâng. Thế bác bận gì Vâng, bác? bận lên lo nhà chị. Vâng. Chị Nhật đây. Đây là quyển sổ em vừa mới ghi cái số liệu, số lượng vật liệu vào đấy, thì chị kiểm tra lại nhé. Cái này là của công trình đường mới ở trang bên này. Đây, đây, đây. Đây, chỗ này. Chị xem lại xem, nếu mà có chỗ nào không hiểu thì hỏi lại em nhé. Vật liệu ở cái công trình mà chị đi ký hợp đồng được đấy, cái đấy thì bây giờ sắp các thứ thì cũng đan sắp xong rồi, em cho mọi người đang làm rồi. Chị kiểm tra xem đây, số lượng của em có ghi rõ ở đây rồi. Nếu mà thiếu thì chị cứ bảo em nhé, em cho người chở cái đấy hết rồi đan sắt, cho đó là cho đá vào thôi. Chị kiểm tra qua một lượt đi. Đây, cả đá cả xi măng ở đây rồi. Chỗ đấy nó sạt lở có vài chục mét thôi nên là cũng không nhiều lắm, nên mình cần đào lên, sau đó là kè lại cái bờ đấy là được. Nhưng mà làm kiểu đấy nó cũng hơi mất thời gian đấy. Công trình đường kia thì chị không cần phải lo đâu. Nếu mà có gì khó khăn thì em cần sự giúp đỡ thì em sẽ bảo chị. Cô Vân lại lên làm gì? Thôi chị ơi, anh ra đóng cửa đi. Này, Thôi đây làm gì? mở cửa ra thế nào? Mở cái gì? Thấy người ta đến là phá cửa, có phải nhà của anh đâu mà. Nhưng mà cô lên đây làm gì? Đi tìm anh chứ làm gì. Tìm tôi làm gì? Tôi có Thì- chuyện gì để nói với cô đâu. Mấy ngày không gặp anh rồi, nhớ anh thì đi tìm anh thôi. Cô... Mà anh ngồi đi xem nào, sao đứng đấy nhỉ? Đầu óc cô bị làm sao đấy? Tự nhiên sao lại bảo nhớ tôi? Thì chẳng nhớ. Không nhớ thì em ra đây làm gì? Chẳng nhẽ em lại nhớ cô Nhật à? Tự nhiên lên đây làm gì không biết. Thì em nhớ anh thì lên đây thôi. Anh ngồi đây xem nào. Cô để đây, đừng có nhắc đi đâu. Cái này, cái mũ này vướng thật đấy. Không vướng đâu, cứ để đây. Em tưởng hai người đi làm ở công trình lớn ở đâu rồi chứ. Hóa ra là túm tủm ở đây thôi à? Túng túng cái gì, tôi với chị Nhật đang bàn công việc. Người lại bàn việc về cái vũng nước nhỏ đấy chứ gì. Em thấy á, em đi qua mấy lần thấy cái vũng nước nhỏ thôi mà. Cùng lắm là 2 xe đá chứ bàn đi bàn lại làm gì. Nếu mà có em ở đây á, chắc còn làm xong lâu rồi. Cho cái cô Nhật này làm nên mới chậm thế thôi. Cho cô làm khi còn chậm hơn đấy. Nhưng mà cái chuyện đấy thì liên quan gì đến cô? À, bây giờ công trình của tôi, cô còn can thiệp vào làm gì? Cô còn nói vào làm gì? Em đâu có dành để can thiệp đâu. Bây giờ em em tìm được công việc mới rồi. Ở đấy nhiều công trình to hơn công trình của anh ấy. Thế sao cô không đi làm công việc của cô đi? Lên đây làm phiền của tôi làm gì? Thì em chỉ lên đây xem hai người sống như thế nào thôi.
sống như thế nào thì đấy là việc của bọn tôi, mà bọn tôi vẫn sống như vậy mà. À, cô định lên đây để xem bọn tôi thiếu cô để làm việc kiểu gì thì Đúng cô cứ yên tâm đi. rồi. Thiếu cô thì bọn tôi vẫn làm việc bình thường, thậm chí là tốt hơn khi có cô ở đây đấy. Mỗi cái vũng nước nhỏ thấy bàn đi bàn lại từ mấy ngày trước rồi vẫn chưa xong. Đúng là tiến độ này thì bao giờ mới xong đây? Cho cô làm khi mất hàng tháng thì ấy. Làm Cô như công trình lớn không bằng ấy. Cho hai người biết này. Bây giờ á, công việc mới của em á, có vẻ ổn hơn là ở với anh ấy. Làm với anh á, suốt ngày đi đợi mưa đợi nắng ngoài trời kia. Cái ô còn chả có. Cái ông xe mới của em á, còn có cả xe ô tô nữa đấy. Xong là công trình thì lớn nữa. Nhà anh đấy giàu lắm đấy. Phải giống anh đâu. đấy, thế thì cô đi theo sếp lớn của cô đi. Cô ở đây tìm tôi làm gì? Làm với anh ấy làm đã mệt rồi. Nắng mưa ngoài trời kia anh còn chả quan tâm. Suốt ngày soi mói rồi là khen cô Nhật khen lên khen xuống. Bực hết cả mình. Nếu mà sếp lớn của cô kia quan tâm cô ấy thì cô cứ đi chăm chỉ làm việc cho ông ấy đi. Mà sếp mới của cô ấy có tiền cũng là tiền của ông ấy chứ không phải là tiền của cô đâu mà cô mừng sớm. Thì ông ấy trả lương cao cho em mà. Một tháng hẳn 30 triệu ấy. Anh đừng có mà tưởng ở với anh một tháng mới có 12 triệu làm bùng mặt già. 30 triệu nhưng mà cô cũng phải làm cho xứng đáng với đồng tiền của người ta chứ. Cô mà lấy 30 triệu của người ta mà làm việc như kiểu là ở chỗ tôi thì tôi nghĩ chắc là cô cũng sớm bị sa thải thôi. Thì nhận lương cao thì phải làm việc tốt chứ. Có ai làm ở chỗ anh đâu mà là nhận lương thấp tẹt mà đòi người ta làm việc tốt. Thế mà thấp á? Thì Chẳng qua chẳng là thấp. cô đòi hỏi cao thôi chứ. Cô ấy làm được cái gì? Một tháng 12 triệu mà anh bảo cao lắm á. Bây giờ với năng lực của cô thì chỉ được bằng đấy thôi. Năng lực của em á dư thừa. Chẳng qua là anh trả lương không hậu hĩnh cho em thôi. À thế hóa ra trước kia là cô làm không có tâm đúng không? Cô chỉ làm qua loa thôi đúng không? Thì chả có tâm. Ai bảo anh cứ soi mói em làm gì. Cả ngày cứ trách móc người ta. Mất cả hứng làm việc. Thảo nào công việc tôi giao cho cô cứ thấy toàn làm đi đâu đi. Làm mãi chả xong. Mà làm cũng không thấy đúng ý của tôi nữa. Thì em làm thế nào để vừa ý anh? Ý anh ấy chỉ có cô Nhật làm mấy vừa ý thôi. Cô Nhật đã cứ đứng đấy ghi ghi. Khen lấy khen để. Anh thích người nào thì anh khen người đấy. Chờ xem. Suốt ngày đi cái con xe tà cà tàn của anh Mùi ấy. Chở nhau đi chở nhau lại. Mấy hôm nữa em bảo sếp lớn á, dạy em đi ô tô ấy. Nhưng mà đi giỏi á, em đi qua còn té nữa cho hai người ướt hết bùn cho mà xem. Cô có làm sao này? Vừa mới sang bên đấy làm được có 2 hôm mà đã đòi đi ô tô rồi. Cô bắt đầu ảo tưởng sức mạnh hơi nhanh rồi đấy. Thì sếp lớn hứa với em là cho em đi ô tô mà. Thì em chả nói thế. Nhưng mà đến lúc nào được đi thì hãng tính cô Vân ạ. Chứ còn bây giờ thì xa lắm. Vâng, còn hơn là với anh đi xe máy ấy, đi xe cà tàn của anh ấy. Tôi đi xe đấy thì nó phù hợp với công việc của tôi. Chứ không phải là tôi không có tiền mua đâu. Còn nếu mà đi xe ô tô vào trong này làm đi lại nó khó khăn tôi không thích. Còn cô thích mơ mộng theo anh nhà giàu đẹp trai có ô tô của cô thì cô cứ đi theo người ta đi để xem được bao nhiêu hôm. Tôi sợ có khi cô còn phải khóc phải khóc với người ta đấy. Tưởng sướng à? Thì nhà giàu thì có. Đẹp trai thì không bằng anh cũng chả sao. Miễn có tiền là được. Có tiền nhưng mà cũng chỉ là tiền của người ta thôi chứ không phải là tiền của cô đâu. Thì ông ấy hứa giải em lương cao rồi. Kiểu gì trả của em. Lương cao nhưng mà cô làm việc vớ va vớ vẩn thì xem người ta có trả được cho cô lâu không, hay là chỉ được 1-2 tháng xong người ta đuổi sa thải cô. Với cái năng lực với nhan sắc này á, còn lâu ông sẽ mới đuổi việc em nhá. Có phải ai cũng giống anh đâu. Mắt nhìn người ta phải khác anh chứ. Anh ấy cũng thích em mà. Trước đây ấy,
gặp nhau ở công trình kia, cái hôm đi đấu thầu ấy thì ông ấy cũng mời em đi cùng ông ấy để làm, mà tại em có cái hôn ước với anh nên là em không đi thôi. Em nghĩ á, kiểu gì ông ấy cũng chi mạnh tay cho em cho mà. Có gì đâu. Hóa ra là cô định đi với ông ấy từ cái đợt đấy rồi đúng không? Đi Cũng may là tôi không chọn cô đấy. Nếu mà tôi chọn cô thì đó là sai lầm lớn nhất cuộc đời tôi đấy. Em có đi đâu thì bây giờ anh sa thải em thì em mới nói thế thôi. Cái loại người như cô ấy vừa mới ở bên này bỏ bên này được một vài hôm sang bên kia đã quay ra kinh bên của tôi rồi. Em có khinh đâu, chỉ nói thế thôi, thì đúng là thấy hai người suốt ngày đi nắng đi mưa, không có xe để đi, đi cái xe ca tàm thì em mới nói thế thôi. Tôi cũng không ngờ là cô giỏi qua cầu rút ván này đấy. Biết thế thì ngày trước tôi đã không nhập cô vào làm rồi. Nhưng Em mà mà biết á, anh mà không không thực hiện cái hôn ước đấy á, theo cô Nhật á, em còn chả đi theo anh để làm luôn ấy. lúc đấy là cô xin xin tôi để vào làm đây mà. Đâu phải là tôi mời cô vào làm đâu. Xin thì xin ý, thì lúc đấy em mà biết thì em chả xin anh đâu. Cô đừng có ở đây khoe khoang với tôi nữa, tôi không muốn nghe đâu. Không, Cô bỏ ra. anh là thuộc về em mới đúng đấy. Thuộc cái gì mà thuộc. Cô ở gần tôi sao cô cứ động chân động tay nhỉ? Cô Nhật có thích hợp với anh đâu. Cô lại càng không thích hợp ấy. Em mới đi mới sa thải em có mấy ngày thôi mà làm như là không quen biết nhau ấy. Ai bảo cô? Tất cả tại cô mà. Cô mới sang bên đấy có vài hôm thôi, về đã bắt đầu thấy khoe khoang thế rồi. Nếu mà làm bên đấy được một thời gian chả biết là như thế nào nữa. Nên lúc đấy có khi gặp bọn tôi không thèm nhìn mà. Anh bảo anh cứ vô tâm làm gì, cứ đuổi em đi một cách vô tình làm gì. Đây là tại cô mà, tại cô làm sai tôi mới đuổi chứ. Nếu mà không phải cô suốt ngày bắt nạt chị Nhật thì tự nhiên tôi đuổi cô à? Đuổi thì cũng phải nương tay chứ, đuổi thẳng tay để người ta còn có việc để mà làm kia. Nhưng mà đấy bây giờ cô có công việc mới rồi, có việc nhẹ lương cao rồi, có giám đốc, có sếp đại gia nữa, sướng thế còn gì. Đấy cũng may là lúc em lớn nên là lại gặp cái anh đại gia đấy, không thì anh đuổi em đi để em bơ vơ à. Thế thì tôi chúc mừng cô nhá. Thì hôm nay em qua đây cũng muốn hỏi anh là anh ấy đuổi em đi như thế này thì bây giờ anh có hối hận gì không, có hối tiếc gì không? Cô tiếc cái gì? Tôi còn cảm thấy may mắn khi mà cho cô nghỉ việc được ấy. Tôi chỉ sợ là không đuổi được cô thì cái công trình của tôi chả biết là sau này sẽ như thế nào nữa. Đấy, Thật bây giờ thế á? là tôi thấy quyết định đấy là quyết định đúng đắn nhất mà tôi từng đưa ra đấy. Ok. Thế mấy hôm nữa mà em làm ổn định ở kia rồi á, anh đừng có mà hòng gọi em quay lại đấy nhá. Đừng có mà hối hận nhá. Tôi chỉ sợ cô không trụ được bên đấy thì cô lại quay ra xin tôi đi làm bên này thì đến lúc đấy thì ngại lắm. Anh làm như ở với anh ý, cái gì cũng tốt đẹp không bằng ấy. Ở chỗ khác người ta cũng tốt với em chứ. Cũng chưa chắc đâu cô Vân ạ. Tôi thấy không không có gì là tự nhiên người ta lại cho cô được cái công việc việc nhẹ lương cao như thế. Ăn với suốt ngày đi bảo là ăn với ngồi chơi các thứ mà được tháng 30 triệu thì tôi Ngồi chơi không tin đâu, mấy. ngồi chơi đâu, em cũng vẫn phải đi đấu thầu, em vẫn phải đi làm việc chứ. Chẳng qua lương cao hơn thế thôi. Tôi sợ cô ấy còn đi làm bồ nhí của sếp nữa thì Ui, làm bồ nhí của sếp là may mắn của em chứ có gì đâu. Kể cả bây giờ em làm ở đây mà yêu anh thì cũng cũng khác gì làm bồ nhí của anh đâu. bồ Nhưng cô nhí. Nhật bây giờ đây có khác gì là bồ nhí của anh. Sao gọi bồ nhí được? Tôi chưa có gia đình thì làm sao mà gọi là bồ nhí được? Thì nó cũng như nhau thôi, có gì đâu. Đây là tôi cũng đang gọi là tìm hiểu nhau thôi chứ đâu phải là như cô ấy. Cô cẩn thận đấy, có khi vợ của sếp lại không tha cho cô đâu. Sếp đấy làm gì có vợ đâu, vợ ly thân rồi mà. Cô cứ xem. Vợ ly thân rồi thì làm gì có quyền gì mà nói. Quyền gì mà can thiệp chuyện tình cảm của sếp đấy nữa. Mà thôi,
Tôi không có thời gian ở đây nghe mấy cái câu chuyện ấy của cô đâu. Cô đi về đi. Cô sống như nào đấy là việc của cô. Tự nhiên về khoe tôi là cái gì. Ông ấy mà đã tốt đấy thì đã không phải ly dị vợ rồi. Cô đi theo ông ấy thì cứ cẩn thận. Có ngày lại phải hối hận đấy. Biết đâu thì ông ấy thấy ông ấy quan tâm em thì em đi theo đi làm thôi, còn trả lương cao nữa thì việc gì em không đi. Đấy là tôi chỉ nhắc nhở cô thôi. Còn cô thích làm như nào đấy là việc của cô. Tôi cũng chả quan tâm gì đâu. Cô kể cả sau này cô có như nào đi chăng nữa, cô có lấy được ông ấy không hay là như nào thì tôi cũng chả quan tâm đâu mà. Chẳng qua tôi cứ nhắc nhở cô trước thế, sợ sau này cô lại bị ông ấy ờ, làm thế nọ thế kia, đến lúc đấy cô lại bất ngờ quá. Có gì đâu, ông trả lương cho em, trả lương cao là được thì em cứ đi làm cho ông ấy thôi. Cô Nhật đi đổi vị trí làm việc với tôi đi. Bây giờ ông sếp kia trả tôi 30 triệu, ông có xe ô tô đưa đón. Đằng này nhà cô Nhật cũng khó khăn nữa, xong rồi cô Nhật còn không biết đi xe nữa. Cô nói cái gì đấy? Cô lại định dụ dỗ chị Nhật đi làm theo cô à? Rủ rỗ đâu, thay đổi vị trí làm luôn, kiểu gì em không biết đi xe, em tự đi làm được, xong rồi nhà em cũng có điều kiện hơn, không cần nhiều tiền như cô Nhật ấy. Thôi, cô đừng có mà bị dồ nữa. Em có lòng tốt đấy, nên là mới bảo cô Nhật là đổi vị trí với em đấy. Làm công việc ở đấy vừa được đi ô tô này, không phải nắng mưa gì này. Xong rồi là đến lúc chắc cô Nhật cũng chưa được đi ô tô bao giờ đâu nhỉ. Cái mùi nhà giàu ấy chắc cô cũng chưa được ngửi đâu. Công việc đấy lương cao cơ mà, hẳn 30 triệu. Trong khi đó làm với anh Mùi mới có 20 triệu. Làm đấy hơn hẳn 10 triệu mà không biết đi. Cô Nhật cứ suy nghĩ đi, công việc nhà lương cao nữa. Còn tôi thì tôi biết đi xe rồi, tôi đây năng lực cao hơn cô, tôi làm với anh Mùi cũng được. Cô thì năng lực thấp hơn thì đi làm với cái ông sếp hôm qua tôi vừa quen đấy. Có khi còn được ông chiều chuộng đấy. Cô đừng có mà nói lung tung nữa, không có suy nghĩ gì ở đây hết. Tôi không đồng ý cho chị Nhật đi làm chỗ khác đâu. Thì anh có trả lương được 30 triệu như ông ấy cho cô Nhật không? Nhưng mà đấy, tôi sẵn sàng tôi trả lương cao hơn thôi, nhưng mà chị Nhật sẽ không nhận. Còn cô ấy, cô thì làm được 1 nhưng mà thích đòi 10 cơ. Đương nhiên rồi, với năng lực của em thì lương càng cao lại càng tốt chứ sao. Đấy, bây giờ nếu mà cô có công việc tốt thế thì cô cứ đi làm đi. Về đây dụ dỗ chị Nhật làm gì? Cô có ý đồ gì đấy? Ý đồ gì đâu, đấy là em có lòng tốt thì em ấy sang rủ cô Nhật đi làm chứ. Lòng tốt cái gì? Cô tự nhiên mà đến nói cho chị Nhật đi làm công việc tốt như thế thì tôi nghĩ chắc chắn là có ý đồ gì rồi. Không thể tự nhiên mà cô đến đây lại cho chị Nhật một cái cơ hội công việc làm như thế được. Em thì có ý đồ gì. Em lòng tốt của em anh còn chưa biết à. Thôi, cái lòng tốt của cô thì tôi với chị Nhật không dám nhận đâu. Thôi cô đi về đi. Về lắm gì, em nói chuyện chưa được 3 câu anh đã đuổi em về. Thế anh muốn ở bên cô Nhật đến thế cơ à? Sao cô lên đây lắm đấy? Suốt ngày lên đây. Thì mấy ngày không gặp rồi, lên đây xem là hai người sống như thế nào thôi. Biết ngay là anh ở đây rồi, cứ tưởng là làm dưới công trình kia cơ. Hôm đấy em đi qua đấy chả thấy đâu. Cô ấy chỉ lên đây để khoe khoang thôi, chứ còn làm gì có chuyện cô lên đây để thăm mọi người. Khoe gì, em chỉ mới nói thế để xem anh thế nào thôi. Chứ anh phản kháng gắt thế. Tôi không muốn nghe đâu. Mấy cái lời đấy cô đi về mà nói với sếp của cô ấy. Em đến đây cũng chỉ muốn hỏi anh xem là anh có hối hận không, có muốn cho em làm lại nữa không. Không thì mấy nữa em theo cái sếp đấy em là đối thủ của anh ấy. Thôi, tôi không có gì để suy nghĩ đâu. Cô cứ đi về làm công việc của cô đi. Thế lúc khi anh đừng hối hận nhá. Anh cũng thừa biết cái năng lực đấu thầu của em rồi, mấy công trình lớn của anh là cũng có em công sức ở đấy đấy. Tôi không có gì để hối hận đâu. Sao mà mấy nữa em đi theo ông đấy mà
Lấy hết mấy công trình của anh, sắp tới anh đừng có mà gọi em quay lại nhá. Cô cứ yên tâm đi, không có mùa xuân đấy đâu. Mà tôi sợ người hối hận là cô đấy. Cô cứ ảo tưởng trước đi. Người ta bảo là nói trước bước không qua. Tôi nghĩ chắc là cô cũng vậy thôi. Bây giờ cứ ở đây khoe khoang đến khi bị sa thải thì đừng có mà khóc. Sinh nhật nhỉ? Kệ cho cô Vân ấy thích đi làm đâu thì làm, không cần phải quan tâm đâu. Cô ấy đến chỉ để khoe khoang với mình thôi, xem mình thế nào. Chắc là nghĩ sợ thiếu cô Vân là mình không làm được việc gì ấy. Thì anh cứ chống mắt lên xem đi rồi sẽ thấy. Đấy, anh đang chống mắt lên xem đây. Thế anh suy nghĩ kỹ chưa? Anh bây giờ hối hận vẫn còn kịp đấy. Tôi đã suy nghĩ kỹ lắm rồi. Cô cũng cần phải hỏi nhiều đâu. Mà thôi không còn chuyện gì, cô đi về đi. Đừng qua đây làm phiền mà tôi nữa. Để tôi sinh nhật còn làm việc. Anh nhớ nha, cái lời nói của anh nha. Từ mai anh đừng có mà gọi em quay lại nhá. Tôi không bao giờ gọi cô quay lại đâu. Tôi sợ cô quay về đây xin tôi không cho á. Tự tin quá nhỉ. Cô đã có công việc mới, có sếp mới nhiều tiền hơn. Đấy thì tôi cũng chúc mừng cô nhé. Anh chúc mừng thì em cảm ơn nhá. Nhưng mà đừng buồn nhá. Em đi làm ở đấy là không làm ở chỗ anh nữa đâu. Tôi không buồn đâu. Tôi cảm thấy vui thôi. Tôi chỉ sợ sau này cô phải buồn thôi. Chị Nhật nè. Thế thì Bây giờ- được thôi. Bây giờ tôi với chị Nhật đi làm mà không có mặt cô ở đấy, tôi còn thấy thoải mái hơn nhiều đấy. Chị Nhật có thấy thế không? Đấy. Với cả mọi người ở công trường bây giờ không phải làm việc với cô nữa, ai cũng vui. Cô xem từ lúc cô nghỉ tới giờ anh em làm việc đạt hiệu quả công việc rất là cao. Không phải như lúc cô còn ở đây suốt ngày quát mắng mọi người, làm mọi người không có tâm lý làm việc tốt, nên là hiệu quả công việc không bao giờ bằng được đi làm với chị Nhật. Anh nói thế chứ em có biết là mọi người như nào đâu. Nói như anh chỉ nói phét thôi thì ai tin được anh. Tôi không phải nói phét cô á. Không tin thì cô cứ hỏi chị Nhật đi, xem có phải tôi nói phét không. Thế là mọi người chán cô Nhật như gì ấy, chẳng qua mọi người không thích nói. Anh bên cô Nhật quá thì ai dám nói. Có khi người ta nói anh cũng chả tin. Tôi dám khẳng định là sau này cô sẽ phải khổ đấy. Cô cứ Anh biết chờ trước mà được xem. tương lai à? Cô cứ chờ mà xem. Khổ cái gì, sướng còn chả hết ra đâu mà khổ. Còn hơn là ở với anh còn khổ hơn ý. Ở với tôi mà khổ á? Ở với tôi sướng thế mà cô còn kêu khổ. Thì chả khổ. Làm bụng mặt ra thì có bao giờ khen một câu đâu. Toàn khen cái cô Nhật kia, khen em đâu. Đấy, cô phải xem cô làm việc như nào thì người ta mới không khen cô. Chị Nhật làm tốt như thế tôi khen là đúng rồi. Thì bây giờ em làm ở chỗ khác người ta khen là được chứ gì. Đấy, nên là tôi mới bảo cô đi làm chỗ khác thì cô phải làm công việc cho tốt vào. Đừng có làm như kiểu là ở chỗ tôi ấy. Lúc đấy người ta lại đuổi việc cho. Đừng có lo cho em nữa, anh tự lo cho cái bản thân anh đi. Bây giờ anh mà cho thả em đi làm với cái ông sếp kia, bên đấy là bên đối thủ của anh đấy, em sẽ lấy hết mấy cái công trình của anh luôn. Bao nhiêu dự án của em về tay em hết. Để xem, cô có lấy được không? Cô đừng có tưởng dễ lắm đấy. Thì chẳng lấy, thì cũng như em làm với anh thôi, em vẫn lấy hết công trình đấy. Vâng, cháu chào bác. Bác Nhà Nguyễn. thấy cháu mới bảo cháu Vân bị đuổi việc rồi, còn lại lên đây làm phiền hai mẹ con bác à? Cô Vân lên đây để khoe khoang với bọn cháu đây đó. Cái khoang chuyện gì? Khoe khoang công việc mới của cô ấy. Cô ấy bảo là bây giờ cô ấy kiếm được công việc mới tốt hơn, có sếp giàu hơn, cô ấy đi làm điều kiện sướng hơn mà lương cao nữa. Như thế thì tốt lắm rồi, còn lên đây khoe làm gì cháu? Mà Thì cháu thấy cô Nhật làm với anh Mùi vất vả quá, xong là đi nắng mưa nữa, lương thì thấp thì cháu mới ra đây muốn khuyên cho bảo cô Nhật đi thay đổi vị trí với cháu, làm ở kia sướng hơn, ở kia lương cao hơn.
Thôi thôi cháu đừng có mà nói dụ con gái bác nữa, bác không cho đi theo cháu đâu. Ở đây Nhật đấy, suy nghĩ đi. Cả bác gái cũng ở đây này. Làm Ừ. với ông đấy thì ông đấy có khi lên tận đây để đón cô đi làm đấy, đỡ phải đi bộ. Không có Không suy thì- nghĩ gì đâu. Cô bị làm sao ấy, tự nhiên lại bảo chị Nhật đi làm chỗ khác. Thôi Chị Nhật đang làm ở chỗ tôi mà. dù sao cháu cũng có Không có công việc chuyện mới đấy đâu. làm rồi. Thì bác chúc mừng cháu nhá. Không thì lúc nào cũng làm việc với cháu Mùi thì bác còn thấy lo hơn đấy. Thì có con gái bác đi làm theo cháu Mùi đấy. Đúng rồi đấy. Từ khi cô nghỉ việc ở công trường này, tôi với bác gái cũng đỡ lo hơn. Chỉ lo chị Nhật đi làm suốt ngày toàn bị cô Thế bắt bây nạt. giờ cháu có công việc mới làm thì cháu có tự theo ông chủ đi làm đi. Có phải mà lên đây mà khoe khoang làm gì. Thì đấy, bây giờ anh Mùi làm, cô Nhật làm với anh Mùi ấy. Anh Mùi thì nhiều việc nữa, còn mất thời gian về đây đón cô Nhật nữa. Đón đi đón lại thì cũng vất vả. Đi theo ông sếp kia có ô tô. Có khi có lúc thì ông không sang đường thì gọi tài xế ra đón cũng được. Thì cô có phải nhàn hơn không? Còn để đi ô tô người Mùi nhà giàu nữa không thích. Và Cần- thích đi theo anh Mùi làm Cần gì gì. phải ai đón. Tôi đón chị Nhật suốt ngày đây, có sao đâu. Thì có lúc anh bận thì anh đón được à? Thì lúc tôi bận tôi cũng vẫn cố dành thời gian đón chị Nhật được mà. Đâu có gì đâu. Cố dành thời gian em thấy bao nhiêu lâu nay cô Nhật đi bộ còn nhiều hơn là anh đón đấy. Nhưng mà cái đấy là tại chị Nhật thích đi bộ thôi chứ. Có phải là tôi không đi đón đâu. Tôi bảo là để tôi đi đón nhưng mà chị Nhật nhiều khi tôi còn chưa đi chị Nhật đã ra đến công trường rồi. Còn cô thì khác. Cô thì suốt ngày toàn đi muộn thôi. Có xe mà chả chịu đi, cứ thích người ta đưa đón cái thứ. Đã thế còn đi làm muộn nữa chứ. Tôi không thể nào chấp nhận được người nhân viên như cô đâu. Thì lúc đấy em làm với anh em muốn ăn vạ anh xem là anh có đi đón em không chứ. Bảo lần nào anh cũng từ chối. Tính ra thì bây giờ em đi làm với ông sếp kia chắc còn ông còn chiều em hơn là ở với anh ấy. Thôi hai đứa đừng cãi nhau nữa. Bác thấy đau đầu lắm. Thôi không phải nói nhiều đâu cháu ạ. Vì cháu đã có công việc mới làm rồi. Cháu đi về đi. Cô đây, cô đi về đi. Đi về đi. Cháu đi về đi. Đừng có làm phiền mọi người ở đây nữa. Thế em đi về đây. Nếu mà anh có cái gì thay đổi suy nghĩ thì bảo anh nhá. Bảo em nhá. Không thì Có thay anh gọi đổi thì gì nhắn đâu. tin cho em cũng được. Anh cũng có điện thoại của em mà, cũng có số điện thoại của em đây. Cô đi về đi. Đừng có nói nhiều. Lần sau ở đấy cháu nhắn cho cháu biết nhá. Bác nói thế cháu phải hiểu nhá. Cháu có công việc mới làm rồi, đừng có mà lên đây làm phiền hai mẹ con bác nữa nhá. Cháu biết rồi, cháu đâu làm phiền đâu. Đi về đi. Suốt ngày lên đây. Chả qua là hôm nay có em ở đây chứ. Nếu mà không có em ở đây thì chả biết là cô Văn lại bịa đặt cái gì, lại nói với chị Nhật cái gì lạ cái gì. Tức là lên đây có ý đồ khác đấy. Cuối cùng thì cô Văn đi rồi. Bực hết cả mình. Đang làm việc ở đây tự nhiên lại mò lên làm gì không biết. Bác thấy cháu nói bảo là cháu Vân đi đuổi việc, bác cứ nghĩ tưởng là cháu Vân không lên đây. Thế ra mà hôm nay lại lên đây làm gì? Cháu cũng không hiểu nổi cô Văn này nghĩ cái gì nữa. Bây giờ bị đuổi việc rồi. Với cả mình cũng chả liên quan gì đến nhau nữa rồi. Thế mà cứ suốt ngày lên đây làm phiền mọi người. Mà cháu nghĩ chắc là cô Vân lên đây có ý đồ gì ấy thôi. Lên đây chắc là định dụ dỗ chị Nhật đi làm ở bên kia. Xong rồi để cho cháu phải mời cô Vân quay lại làm đây ấy. Cháu nghĩ chắc là như thế. Mà bác không cho đi theo cháu Vân làm đâu. Cháu cũng không đồng ý đâu. Con gái bác thì đã cho theo cháu làm thì bác cho, còn theo cháu Vân thì bác không cho đi đâu. Bác cũng lo cháu con gái bác lắm chứ. Vâng, cháu hiểu mà. Mà cháu nghĩ chắc chắn là chị Nhật cũng sẽ không bao giờ đồng ý đi làm chỗ khác đâu. Nhưng mà con gái bác thì cũng nghe lời bác thôi. Chỗ nào đường nào thì việc nào thì bác không đồng ý cho đi làm, cũng con gái bác cũng không đi làm đâu. Vâng, Thôi chuyện này không nói nhiều nữa cháu ạ. dạ vâng. Con ạ, con cứ làm việc với cháu ngồi đi. Mẹ lên nhà nấu cơm đã. Vâng. Không thì muộn lắm. Đây chị, cái này là cái số lượng cát mà trở về từng chuyến này. Chị xem đi. Em ghi rõ ở đây đấy.
tổng ở dưới này. Đây, bên này là đá, còn sắt thì ở trang đằng sau. Có tổng tất cả các loại vật liệu đấy rồi. Đây, chị xem đi. Em có ghi rõ ràng đây rồi. Có chỗ nào không hiểu thì chị cứ bảo em nhé.